Truyện ngắn Hạnh phúc màu đen, tác giả Vũ Hoàng, qua giọng đọc Thu Hương. Mai ông đi rồi à? Ừ, mai tôi đi. Cô bé chớp chớp mắt nói, mai ông đi chắc em buồn lắm. Tôi xúc động, muốn bảo với cô bé, em biết buồn là em biết yêu rồi đó. Nhưng chính vì điều đó mà tôi đi. Tôi không thể yêu em ở trong cuộc sống này. Tôi biết mình sẽ không đi đến đâu hết, và không bao giờ đi đến đâu nếu có tạo ra kỷ niệm. Tôi chỉ sống trong kỷ niệm. Cô bé đang những ngón tay vào nhau, đôi mắt buồn buồn. Ngày xưa ông mới đến, em sợ ông ghê. Mỗi lần thấy ông là em chạy trốn. Chắc mặt tôi nặng ký lắm ạ. Không phải, em sợ với tính cách khác, lạ lắm. Em sợ gì? Em cũng không biết. Em có sợ ai như sợ tôi chưa? Cô bé đáp không cần nghĩ ngợi. Chưa. Vậy em cứ nghĩ đi. Đã nói em không biết mà. Ông hỏi hoài. Ông ăn gian lắm. Ông hỏi gì em cũng nói. Còn ông không bao giờ nói cho em biết gì về ông. Tôi ở trước mặt em không đủ sao? Không phải vậy đâu. Thì tôi đã nói với em rồi, trong xã hội này tôi là kẻ chẳng ra gì. Năm 17 tuổi, tôi đã yêu cô giáo dạy mình, để mọi người lên án, nguyền rủa. Những năm lên đại học, tôi xuống đường la hét, đạ phá. Tôi được xếp vào phần tử quá khích, thành phần nguy hiểm. Những năm trốn chui trốn nhủi, những năm trong nhà tù, cho tôi hiểu cả mục đích lý tưởng nào đó đều có sự lợi dụng, có những bộ mặt trơ trẽn, dạ dối. Tôi thèm một tình thương, một đối tượng hiểu mình. Hơn nữa, em hiểu tôi nhiều, không tốt cho lứa tuổi của em. À mà sao, ông ít tiếp xúc với mọi người, và ông không đến nhà em? Hình như tôi sợ mọi người, vì trong cuộc sống là một sự cố gắng làm bằng lòng những người chung quanh, mà tôi thiếu đi sự cố gắng đó. Hơn nữa, tôi không có thứ nghề nghiệp gì đáng nói để trả lời khi ba mẹ em hỏi. Đôi lúc tôi xa lạ với chính mình. Ông khác thiên hạ ghê. Em phân biệt được khác và hơn không? Cô bé đưa tay vuốt những sợi tóc, đưa lên môi cắn. Cái thật thật dễ thương mỗi khi cô bé bối rối. Em biết ông lạ lắm, nhưng hình như em mến ông qua sự mơ hồ đó. Tôi đứng lên, mở khung cửa sổ trông ra khu vườn. Ánh nắng dịu dàng được lọc qua màn lá xanh mướt. Những chùm bông nắng lung linh trên mặt đất. Cô bé ngước mắt lên. Chết, ông đừng mở cửa sổ. Bên nhà thấy em qua nhà ông, em sẽ bị mắng đó. Hồi nãy em nói với mẹ qua nhà nhỏ bạn. Tôi khép hờ cánh cửa, nhìn cô bé với vẻ tiếc nuối. Cô bé cười như muốn khóc. Thôi ông đừng buồn, có chuyện gì ông kể cho em nghe đi. Tôi biết chuyện gì mà kể. Cô bé mím môi như khó nói. Trông cô bé thật tội nghiệp. Ông kể về chuyện tình của ông đi. Ông có mấy chuyện tình? Một. Cô bé mở tròn đôi mắt. Ông kể em nghe đi. Tôi không biết bắt đầu như thế nào.
ông kia đại đi mà. Cô bé nghiêng đầu đưa tay vén tóc, để lộ chiếc tai trắng ngần về phía tôi. Tôi bật cười, sao em không cột tóc lại? Em làm như tóc cạn tiếng nói của tôi vậy. Ông cứ chọc em hoài, em đang nghe mà. Hồi đó, tôi có quen một cô bạn chung xóm. Cái thợ còn bấm bi tắm mưa. Khi đó tôi nghịch lắm. Mỗi lần tan học, tôi thường chạy trước đám con gái, lấy chân sụi bụi mịt mù. Có lẽ cô bé sợ tôi sụi bụi, bắt chuồn chuồn cắn lỗ tai nên đến làm quen với tôi. Đến năm lên trung học, tôi có chiếc xe đạp và tình nguyện làm tài xế, chở cô bé đi học ngày hai buổi đi về. Đến mùa mưa, tôi lấy mo cau cột thêm vào vẻ xe để nước không văng lên áo dài cô bé. Tôi chở hơn 5 năm, cô bé lén lén trốn tôi, ngồi xe khác. Tôi chỉ có một tình yêu đó. Cho đến bây giờ, tôi không biết gọi là gì cho đúng nghĩa của nó. Cô bé cười vang lên, đôi mắt nhìn tôi với vẻ ái ngại, tội nghiệp. Cô bé hỏi, từ đó ông không yêu ai sao? Không, không dám yêu. Đôi mắt cô bé mơ buồn. Ông quan niệm hạnh phúc gia đình như thế nào? Em còn nhỏ hỏi làm gì? Cô bé giận dỗi. Em lớn rồi, Tết nay em 17. Em còn nhỏ lắm. Phải như ngày xưa ở gần nhà, tôi đã đút cơm cho em ăn và cõng em đi chơi nữa. Cô bé đỏ mặt. Mỗi lần em hỏi, ông cứ nói gì không hả? Thì em biết rồi, hạnh phúc tùy cái nhìn của mỗi người. Riêng tôi, hạnh phúc của tôi thật tầm thường. Tôi chỉ mong có một người vợ, không cần sự sáng tạo, nhưng phải biết yêu cái đẹp, cái hay, và nhất là phải biết cãi lời tôi. Cô bé vỗ tay reo lên. Ông giống em lắm đó. Tôi nhìn cô bé. Em giống tôi chứ. Tôi gần 30 tuổi rồi, tuổi con heo, nhưng chắc là heo rừng, vì tôi luôn tranh đấu cho sự sống, sự ăn. Cô bé đỏ mặt, cười bối rối. Ồ, em giống ông. Mà ví dụ ông khỏi lo về bao tử, hay ông không có bao tử mà vẫn sống, thì ông làm gì? Tôi nhìn vào đôi mắt cô bé, tìm trong đó chút gì ẩn ý, nhưng cô bé đã cúi đầu. Tôi không biết phải làm gì, nhưng tôi sẽ cố gắng làm trái tim tôi lớn lên bằng bao tử. Ông tham ghê. Em chưa hiểu ý tôi nói. Phải, làm sao em hiểu tôi? Làm sao tôi nói cho em hiểu? Em làm ông buồn à? Tôi cười. Em là bao tử của tôi. Lúc nào ông cũng đùa được. Sự thật bi đát, lời nói thật lâu ngày, đôi khi bị người ta hiểu theo nghĩa khác. Cô bé trước mắt xúc động, giọng buồn buồn. Mai em tiễn ông đi. Thôi, em tiễn làm gì? Tôi sợ những cuộc tiễn đưa. Giây phút ấy không níu kéo được gì, mà chỉ làm buồn thêm cho kẻ ra đi, người ở lại. Hơn nữa, mai tôi đi sớm, giờ đó em còn ngủ. Cô bé rưng rưng nước mắt. Tôi nhìn cô bé mà xót xa. Em cứ khóc đi. 5-3 năm rồi em sẽ quên. Em sẽ hỏi lại lòng mình,
sao người ấy mình có thể khóc được. Ông hát cho em nghe đi. Bài gì? Bài hát mà lúc mới đến ông hát làm em hết sợ ông đó. Cô bé với tay trao chiếc đàn cho tôi. Sự xúc động làm tôi nghẹn lời. Cô bé, tôi hát đây. Tôi hát trong sự khát khao chờ đợi vô vọng của mình. Tôi hát trong tiếng khóc của mình. Tôi hát trong tình yêu còn ở một nơi nào đó. Tôi nhìn thấy nhưng không bao giờ đến được. Cô bé ơi, phải chăng sự hiểu biết làm cho người ta đau khổ? Cô bé ngồi yên lặng. Tôi đứng nhìn trời xanh xanh, mang theo đôi mắt buồn vương giấc mơ. Đôi vai cô bé chợt rung lên, nức nở. Thôi, ông đừng hát nữa. Chưa hết mà. Lần sau, ông về hát tiếp nha. Tôi muốn bảo với cô bé, lần này tôi hát cho em nghe, nhưng chắc không có lần nào tôi hát cho em nghe nữa. Nhưng tôi sẽ hát mãi mãi trong cuộc sống của tôi, trong hình bóng của em. Tôi vuốt tóc cô bé bảo, nín đi, cô bé lớn rồi mà. Cô bé gục đầu trong ngực tôi khóc nức nở. Tôi ôm em trong tay mà không biết nói gì, vì lòng tôi cũng đang khóc. Cô bé nói như nín thở, ông nhớ về thăm em nha, đừng quên em. Sinh nhật thứ 17 của em, ông nhớ về nha. Tôi ôm chặt lấy cô bé, gục đầu lên mái tóc nói như mơ. Ừ, tôi sẽ về, tôi không bao giờ quên em. Ông nhớ ông còn nợ em đó, ông đừng dằn gian em. Cô bé lui xa khỏi vòng tay của tôi, nhìn ra ngoài trời và nói, chiều rồi em về, không mẹ đi kiếm. Tôi nhìn cô bé đi như chạy trốn. Tôi thấy mình bơ vơ, lạc lõng, như một hạnh phúc tuyệt vời mà khi tỉnh lại chỉ là một giấc mơ. Tôi muốn gọi cô bé lại, ôm em thật chặt vào vòng tay mà nói, tôi không đi đâu hết, tôi ở lại đây mãi mãi bên em. Cô bé dừng lại trước cổng, đôi mắt đỏ hoe ngập ngừng nói, mai em thức sớm, mở cửa sổ phòng, ông nhớ ngồi xe phía ngoài nha. Em chỉ tiễn ông bằng cách đó thôi, và ông nhớ sinh nhật em thứ 17 nha. Tôi đứng lặng, nhìn cô bé khuất sau cánh cổng. Tự nhiên tôi muốn khóc, làm sao tôi quên được em. Em như một hạnh phúc từ trên trời rơi xuống, mà tôi bắt gặp, bàn tay như quyển sách ướt. Những bao thuốc lá, những ly cà phê, những trái xi muội, chiếc răng khẩn tàn nhẫn nhưng trìu mến, tăng thêm phần duyên dáng. Làm sao tôi quên được em? Nhưng tình yêu tôi không đưa được em vào hạnh phúc. Hãy quên tôi đi, mà đi tìm hạnh phúc tuyệt vời em có. Đừng tìm hiểu tôi làm gì, khi tôi như cơn nước lũ, một lần neo bến lạ, rồi dòng nước luân lưu kia sẽ đưa nó về đại dương xa xôi nào đó. Chỉ mang theo những chiếc lá vàng của những mùa thu thay áo, và nơi đó nó sẽ sống mãi với kỷ niệm một lần neo bến lạ. Em hiểu cho tôi, ngày mai tôi về thành phố nào đó, lại Lục Thiên Hạ xin một chân thư ký. Tôi có nhìn cà phê thuốc lá cho đến sinh nhật 60 của em. Tôi cũng không về cùng em được. Xin em hãy hiểu cho tôi. Tôi yêu em. Giây
mình trở thành một tên đạo